Xin chào mọi người, hôm nay em sẽ giới thiệu tới mọi người sản phẩm bếp chiên nhúng dầu chính hãng Sunny cao cấp bên em. Bếp mọi người đang xem ở đây là bếp đơn dung tích 6 lít. Một bếp sẽ bao gồm có một đầu máy, một khung bếp, thùng chứa dầu và giỏ chiên. Bếp có công suất 2500W. Mọi người có thể điều chỉnh nhiệt độ chiên từ 50 độ đến 200 độ C. Bếp chiên này rất thích hợp cho các chị kinh doanh các món đồ ăn vặt, đồ chiên như là gà chiên, khoai tây chiên, bánh chuối chiên, vân vân. Bếp dùng siêu bền, chiên siêu nhanh và mọi người được bảo hành 12 tháng. Bên cạnh loại bếp đơn này thì em có các mẫu bếp đơn 12 lít và bếp đôi 12 lít nữa mọi người nhé. Mọi người có thể tham khảo các phân loại khác ở ô góc trái màn hình ạ.